Tại sao thí nghiệm giao thoa hai khe lại được coi là thí nghiệm vật lý đáng sợ nhất thế giới? Vào thế kỷ 17, nhà khoa học người Hà Lan Huygens lần đầu tiên đưa ra giả thuyết về tính chất sóng của ánh sáng, cho rằng ánh sáng truyền đi giống như sóng nước, và khi hai chùm ánh sáng gặp nhau, chúng sẽ giao thoa và tạo ra các dải sáng tối xen kẽ nhau. Tuy nhiên, vào thời đó, giả thuyết ánh sáng là hạt do Newton đề xuất lại chiếm ưu thế trong giới vật lý nhờ vào uy tín và ảnh hưởng lớn của ông. Mãi đến năm 1807, nhà vật lý người Anh Thomas Young đã thực hiện thí nghiệm hai khe để chứng minh giả thuyết sóng ánh sáng. Ông cho một chùm ánh sáng đi qua hai khe hẹp trên tấm chắn. Nếu ánh sáng là hạt, thì màn chắn phía sau chỉ nên hiện hai vệt sáng rõ ràng. Nhưng nếu ánh sáng là sóng, nó sẽ giao thoa và tạo ra các vạch sáng tối như vằn ngựa. Kết quả thí nghiệm đúng như dự đoán, các vân giao thoa xuất hiện, xác nhận ánh sáng có tính chất sóng và từ đó phá vỡ nhận thức cố hữu của con người về ánh sáng. Tuy nhiên, bước ngoặt lớn xảy ra vào đầu thế kỷ 20, khi cơ học lượng tử ra đời, đưa thí nghiệm hai khe lên một cấp độ kỳ lạ hơn. Các nhà khoa học đã nâng cấp thí nghiệm, thay vì chiếu ánh sáng liên tục, họ chỉ bắn ra từng photon một, tức mỗi lần chỉ có một hạt ánh sáng đi qua. Theo lý thuyết cổ điển, một photon không thể tự nó tạo ra giao thoa, bởi không có photon khác để tương tác, nên kết quả phải là hai vạch sáng. Thế nhưng, khi số lượng photon tăng dần, màn chắn lại dần xuất hiện các vân giao thoa giống như trước. Điều này khiến các nhà vật lý bối rối, một photon đang giao thoa với cái gì? Để giải đáp bí ẩn này, các nhà khoa học gắn máy dò vào hai khe nhằm quan sát photon đi qua khe nào. Nhưng điều kỳ lạ hơn nữa đã xảy ra, khi bật máy dò, các vân giao thoa biến mất, chỉ còn lại hai vệt sáng, giống như ánh sáng là hạt. Nhưng khi tắt máy dò, vân giao thoa lại hiện ra như cũ. Cứ như thể photon có ý thức, biết được khi nào mình bị theo dõi để thay đổi hành vi, từ sóng sang hạt và ngược lại. Phát hiện này khiến giới khoa học sốc nặng, hành động quan sát đã trực tiếp thay đổi kết quả thí nghiệm. Điều đó cho thấy rằng hành vi của các hạt vi mô không tồn tại độc lập với người quan sát. Để lý giải điều này, Einstein đề xuất giả thuyết lượng tử ánh sáng, cho rằng ánh sáng có hai tính chất vừa là sóng vừa là hạt, và trạng thái cụ thể sẽ phụ thuộc vào việc có bị quan sát hay không. Học phái Copenhagen trong cơ học lượng tử đã đi xa hơn, họ cho rằng trước khi được quan sát, các hạt vi mô tồn tại trong một trạng thái chồng chập không xác định, vừa là sóng vừa là hạt. Chỉ đến khi có hành động quan sát, hàm sóng bị sụp đổ, thì hạt mới thể hiện ra một trạng thái rõ ràng. Chính lý thuyết này đã dẫn đến cuộc tranh luận nổi tiếng giữa Einstein và Bohr. Einstein tin rằng thế giới vật lý phải tuân theo nguyên lý nhân quả và tính xác định, còn Bohr thì cho rằng tính ngẫu nhiên và sự can thiệp của quan sát là cốt lõi của cơ học lượng tử. Để làm rõ hơn hiện tượng này, các nhà khoa học tiếp tục thực hiện thí nghiệm chọn lựa trì hoãn. Họ di chuyển máy dò ra phía sau hai khe và chỉ quyết định có quan sát hay không sau khi photon đã đi qua khe. Kết quả vẫn khiến người ta choáng váng, chỉ cần quan sát, vân giao thoa lập tức biến mất, ngược lại, nếu không quan sát thì vân giao thoa lại xuất hiện. Điều này ngụ ý rằng hành động trong tương lai có thể ảnh hưởng đến sự kiện trong quá khứ, một điều đảo ngược hoàn toàn nguyên lý nhân quả truyền thống. Thời gian và nhân quả trong thế giới lượng tử dường như không còn tuyệt đối như chúng ta từng tin. Thậm chí, thí nghiệm xóa lượng tử còn đi xa hơn nữa. Các nhà khoa học sử dụng hiện tượng rối lượng tử để xóa thông tin về đường đi của photon sau khi nó đã đi qua khe. Kết quả, vân giao thoa lại xuất hiện, cho thấy chỉ cần thông tin tồn tại là đủ để ảnh hưởng đến kết quả, không cần phải thực sự quan sát bằng mắt. Tất cả những điều này đã khiến các nhà khoa học phải đặt lại câu hỏi sâu sắc, thế giới mà chúng ta đang quan sát có thực sự tồn tại độc lập với người quan sát? Hay những gì chúng ta gọi là hiện thực chỉ là kết quả của quá trình nhận thức và quan sát của con người? Và nếu đúng như vậy, khoa học có đang mô tả thực tại khách quan, hay chỉ là mô hình mà con người tự tạo ra để hiểu về tự nhiên? Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé!